Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh chuối chiên cực kỳ giòn nè. Làm rất là nhanh luôn, mình không có cần phải ép chuối gì hết á. Bột giòn rụm và giòn xốp chứ nó không cứng. Mình để cả ngày nó vẫn giòn ngon. Phần bột này cũng dễ chiên nữa, lên màu cực đẹp. Thì mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Trước hết là mình dùng 50g bột mì đa dụng. Còn bên đây là 150g bột chiên giòn ha. Cùng với 100g bột gạo, loại hạt hay loại mịn gì cũng được luôn. Đường thì mình dùng khoảng 50g, thêm chút xíu muối. Rồi sẽ cho đầu tiên là 150g bột chiên giòn, 100g bột gạo nè, cho hết vào trong thau. Thêm muối vô luôn. Đường thì các bạn có thể dùng đường cát vàng hoặc đường cát trắng gì cũng được, khoảng 3 đến 4 muỗng canh. 50g bột mì đa dụng. Mình cho thêm 1 muỗng canh nước màu đường nha, cái nước màu này mình thắng. 300ml nước mình cũng cho vô luôn ha. Thì tỷ lệ 1 bột và 1 nước là nó vừa ha. Còn các bạn thích mà bột mà mình nhúng nhiều lần thì làm bột lỏng lỏng một chút. Ở đây mình làm mình nhúng 1 hoặc 2 lần là cái bột vậy nó sệt sạch vừa. Còn cái nước bột này có thể pha thêm sữa đậu nành hoặc là nước lọc hoặc là sữa tươi không đường, tùy ý ha. Cái lớp bột nó sẽ thơm mà nó giòn. Mình khuấy cho bột nó tan mịn luôn. Rồi có thời gian các bạn cứ để mình để ít nhất là nửa tiếng bột nó nở ra thì bánh chiên nó mới giòn. Rồi để qua bên ha. Chuối xiêm chín, các bạn đừng có dùng cái chuối mà mới chín tới. Chuối chín cũng ngọt thì đừng có dùng chuối mùi quá ha. Chuối mùi các bạn chiên nó thấm dầu dữ lắm. Chuối chín mà mình thấy ăn được, không có bị chát là chiên được Lột ra hết luôn. Chuối xiêm này trái cũng lớn lớn nè. Công thức này các bạn dùng có thể 10 trái là nó vừa ha. Lột ra xong rồi một chút nữa mình sẽ xắt. Mình không cần ép. Đây, chuối mình lột xong rồi nè. Bây giờ sẽ xắt xéo xéo ra, miếng miếng vậy đó. Cái bề ngang đừng có dày quá. Mình chiên mình thấm bột là vừa có chuối vừa có bột, ăn nó sẽ ngon hơn. Hoặc là các bạn chẻ làm ba ra cũng được, nó theo chiều dọc mình chiên cũng ngon luôn nha. Đây mình chẻ ra như vậy nè. Hoặc là chẻ khúc tròn tròn, thấm bột chiên cũng ngon luôn. Mình làm kiểu này vừa đơn giản mà chiên ra cái miếng chuối vẫn ngon, giống như là cái kiểu chuối ép vậy đó. Không có cần phải ép thì các bạn nhúng vào trong bột nó sẽ hơi khó lấy. Bột này mình sẽ cho vô một ít mè đen, khuấy đều lên. Cho phần bột của mình nó nghỉ nửa tiếng là bắt đầu mình chiên được rồi. Cho thêm mè đen, còn không có thì bỏ qua cũng không sao nha. Phần bột này mình thấy nó giòn và giòn xốp, là làm vậy nó ngon. Chuối thì chia ra từng phần để mình cho vô, đừng có cho vô hết một lần nha. Mình chiên đến đâu thì mình cho đến đó, chứ chiên cho vô nhiều quá bột nó cũng dễ bị lỏng lắm. Đè đè nó xuống ha, cho nó thấm cái bột nước. Rồi bây giờ bắt đầu mình lấy mình chiên ha. Mỗi khi mà các bạn chiên là bắt đầu mình lấy một cái miếng bột vậy nè, là mình chiên được rồi. Dễ lắm, cho vào trong bột nó sẽ không có bị tan ra, nó không bị rã mềm giống như là chuối ép. Rồi cho dầu vào trong chảo, mình dùng cái chảo sâu lòng để cái bánh của mình nó sẽ nổi lên trên mặt. Dầu vừa sôi nóng thì các bạn mới chiên được, nó không có bị chai. Lấy cái miếng chuối hứng ở trong cái muỗng thêm chút xíu bột nước nằm ở dưới đáy nữa. Để ở mức lửa trung bình ha. Các bạn sẽ thả cái miếng chuối vô. Cứ thả lần lượt vậy đó. Bắt đầu cái miếng chuối nó sẽ nổi lên trên liền luôn, tại vì dầu đang nóng. Còn dầu mà nguội các bạn chiên nó cũng không giòn nha. Đây mình thả lên bắt đầu nó phình ra liền luôn ha. Nó nổi lên trên cái mặt rồi nè. Sẽ trở về nó cho nó đều. Wow, nhìn ngon quá ha, nó nổi phình lên liền. Để ở mức lửa trung bình, đừng có để lửa lớn quá, chuối nó chín không kịp nha. Cái miếng bột này là mình nhúng một lần thì mình thấy nó vừa bột. Chiên cho nó chín vàng. Còn các bạn thích mà cho nó nhiều hơn, cái phần bột nó bám nhiều hơn thì mình nhúng 2 lần. Rồi nó vàng nó ngon quá ha. Nãy mình có cho thêm một ít nước màu đường nên là chiên lên cái bánh của mình
nó lên cái màu đẹp, căng bóng luôn. Sẽ vớt lên. Đợt bánh đầu tiên cho nó ráo dầu rồi hãy để qua bên cái dĩa. Vậy thì nó không có bị ngán dầu đâu. Bánh vàng ươm căng bóng, không cần ép chuối gì hết á. Chiên tiếp những cái bánh còn lại cũng là cho vào cái, bắt đầu các bạn cứ cho vào trong cái chảo mình chiên nha. Cái miếng nào mà thấy nó ít bột thì các bạn cũng có thể chế chút xíu bột lên, nó bị lòi ra đó, chế thêm một ít bột lên để mình giá cái nứt đó. Hoặc là các bạn lấy cái miếng chuối ra nhúng vào trong cái thau bột trực tiếp luôn, thêm một lần bột nữa. Mình nhúng 2 lần á thì cái phần bột này nó bám nhiều, nó sẽ dày bột hơn. Còn nhúng một lần á thì cái bột nó bám ít, tùy các bạn à, mình thích ăn bột nhiều hay bột ít mà mình nhúng. Thả vô thì cứ chiên tiếp cho nó vàng, nhớ để mức lửa nhỏ vừa trung bình. Cái nào cũng căng phình hết trơn luôn, bóng mềm, nó xốp xốp á, ở bên trong nó rỗng ruột, nó căng ra, vậy là cái bánh nó ngon nè. Mình sẽ vớt lên hết luôn ha, cho nó thiệt là ráo dầu luôn. Bánh chiên xong á, ráo dầu thì hãy cho nó qua bên, hoặc là cho lên cái miếng giấy thấm dầu để nó rút hết cái phần dầu ở trong bánh, các bạn ăn nó sẽ không có ngán. Bánh chiên quá trời nhiều luôn á, mình dùng có 10 trái chuối thôi à, mà nó ra bao nhiêu đây bánh nè các bạn, ăn quá trời không hết nha. Thế vậy chứ nó nhỏ nhỏ mà chiên áo vào trong bột á, nó phình ra ăn ngon quá. Bánh chuối chiên kiểu giản tiện, vừa đơn giản vừa nhanh gọn lẹ, không có cần phải dùng bột chuối chiên gì hết á, cái nào cũng căng phình hết nha. Thấy cái lớp bột vậy là biết bánh nó giòn rồi nè, nhưng mà nó vẫn còn nóng lắm. Mình sẽ cắt cho các bạn xem ở bên trong. Bột và chuối vậy là ăn ngon. Cách này là mình dùng có bột chiên giòn đó, nên là bánh của mình nó cũng giòn, nó giòn nhiều. Còn các bạn không dùng bột chiên giòn thì mình dùng bột gạo và bột mì, bánh cũng ngon luôn ha. Đó, cái nào cũng hấp dẫn, nhỏ nhỏ mini vậy chứ ăn nó gọn gàng, nó không ngán nữa. Ngọt đậm đà, thơm ngon. Mình để cả buổi luôn á mà bánh vẫn giòn, không có bị mềm. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm ở trong kênh mình có bán. Xem nếu mà thấy giá cả phù hợp thì mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.